Hello, chào mọi người. Hôm nay mình sẽ bàn luận về chủ đề huyền thoại MU tin Salah sẽ rời đội ở hè này. Bình luận trên sóng Talk Sport, cựu danh thủ Ramsey nhận định về tương lai tiền đạo người Ai Cập là Mohamed Salah sau vụ việc xấu hổ với ông thầy Jurgen Klopp cách đây mấy ngày. Khoảnh khắc Salah xảy ra tranh cãi với Jurgen Klopp vào cuối tuần rồi chiếm sóng trên mạng xã hội. Cuộc cãi vã nảy lửa bên sóng đường biên giữa hai thầy trò bắt buộc vì một cái bắt tay lạnh lùng. Chiến lược gia người Đức đã mong chờ một cái bắt tay với Salah trước khi tiền đạo này vào sân thay người trong trận hòa 2-2 của Liverpool trước West Ham. Một nguồn tin cho biết điều này thỉnh thoảng đã xảy ra với Klopp và những cầu thủ khác trong câu lạc bộ Liverpool. Ông ấy rất quan tâm đến việc tương tác những người dự bị khi họ vào sân, và điều đó đã không xảy ra với Salah. Salah rõ ràng rất khó chịu vì bị loại khỏi đội hình chính nên không có tâm trạng tốt nhất. Trong khi đó, Klopp không hài lòng với hành vi của cậu học trò. Khi trận đấu khép lại, Salah cũng phản hồi Klopp bằng cách đến bắt tay với huấn luyện viên David Moyes phía West Ham, song hoàn toàn ngó lơ ông thầy người Đức. Bây giờ, giới chuyên môn nào nhận định sự nghiệp của Salah tại Liverpool chuẩn bị đi đến hồi kết. Bình luận về việc này, cựu danh thủ Graham Souness nhận định về tương lai Salah như sau: Tôi nghĩ là Salah sẽ rời Liverpool vào cuối mùa này, và rất nhiều khả năng Salah đã thỏa thuận với Jacob vào cuối mùa giải trước. Họ thống nhất với nhau rằng Salah sẽ chơi cho Liverpool thêm một mùa rồi chia tay. Kịch bản tương tự Cristiano Ronaldo ở MU trước khi cậu ấy gia nhập Real Madrid. Salah sẽ bước sang tuổi 32 vào năm nay. Lúc này, mọi thứ không như ý, nhưng tổng thể, Salah vẫn có màn trình diễn ấn tượng ở Liverpool. Thế nhưng Salah phải suy nghĩ, cân nhắc trước lời đề nghị từ Saudi Arabia. Nhiều khả năng cậu ấy sẽ cập bến giải vô địch quốc gia Saudi Arabia trong hè 2024. Ngoài Salah, một số ngôi sao khác chuẩn bị bước vào năm cuối cùng của hợp đồng tại Liverpool, đó là đội trưởng Virgil van Dijk và Trent Alexander-Arnold.